Một người phụ nữ bị lính Nhật trói chặt giữa sân trại, chúng tàn nhẫn đổ xăng lên khắp người cô ấy. Ngay sau đó, ngọn lửa bùng cao nuốt chửng thân xác cô, tiếng thét hòa cùng tiếng chống bụng đói vang vọng khắp trại. Ở nơi này cái chết có thể đến với bất kỳ ai và bất kỳ lúc nào. Đây là trại tập trung Sumatra của quân Nhật khi chiếm đóng Singapore trong Thế chiến thứ hai. Hàng nghìn người dân châu Âu bị bắt làm tù binh, trong số đó có hàng trăm phụ nữ đến từ Anh, Hà Lan, Úc và Mỹ. Họ bị giam giữ trong trại tập trung khắc nghiệt do quân Nhật quản lý, bị tước đoạt tự do tài sản và nhân phẩm, sống trong đói khát, bệnh tật và sợ hãi. Nơi đây chẳng khác nào địa ngục trần gian của những người phụ nữ quý tộc thượng lưu. Năm 1942, tại khách sạn Raffles, Singapore, một buổi dạ tiệc linh đình đang được tổ chức. Có sự góp mặt của sĩ quan Úc, sĩ quan Anh cùng nhiều nhân vật chính trị, giới thượng lưu tụ tập để vui chơi hưởng lạc. Đi với họ là vợ con và người thân cùng một số ít nhân viên y tế quân đội. Khúc tình ca du dương vang vọng khắp khách sạn. Nơi đây rõ ràng là một buổi tiệc tìm bạn đời quy mô lớn, nam nữ cùng nhau uống rượu, nhảy múa, khiêu vũ một cách thân thiết. Ngay cả những người đã lập gia đình cũng tụ tập tán gẫu, họ thản nhiên cười cợt chế giễu người Nhật không dám bén mảng đến đây. Các nước phương Tây từ lâu đã kiêu ngạo, rồi họ sẽ phải nếm trải hậu quả từ chính sự ngạo mạn đó. Bỗng nhiên, một quả bom rơi xuống trước khách sạn phát nổ khiến toàn bộ tòa nhà rung chuyển dữ dội. Mọi người chỉ cho rằng đó là tai nạn bất ngờ, họ không tin rằng quân đội Nhật có thể tiến được đến đây. Âm nhạc lại vang lên, mọi người tiếp tục chìm đắm trong men rượu và lạc thú. Ngay lúc đó, một sĩ quan quân đội Úc bước tới thông báo, do quân Nhật đang tấn công dữ dội, khu vực này có thể thất thủ bất cứ lúc nào. Vì vậy buổi tiệc phải chấm dứt, tất cả binh sĩ lập tức chuyển sang trạng thái sẵn sàng chiến đấu. Phụ nữ và người nhà được lệnh sơ tán toàn bộ. Trong lúc rút lui, pháo kích vang trời dậy đất. Những phụ nữ đến từ châu Âu này chưa từng trải qua cảnh tượng kinh hoàng như thế, ai nấy đều hoảng loạn la hét. Trong thời chiến, thân phận hay địa vị giàu sang cũng trở nên vô nghĩa, bất kể là ai, nếu muốn lên tàu sơ tán cũng chỉ được mang theo một chiếc vali. Những người phụ nữ sống sung túc này rõ ràng vẫn chưa kịp thích nghi với hoàn cảnh chiến tranh. Ví dụ như người phụ nữ Mỹ béo tròn kia cương quyết đòi đem theo chó cưng lên tàu, cánh đàn ông thì tỉnh táo hơn một chút. Như vị thương gia giàu có kia ra lệnh ném chiếc xe hơi yêu quý của mình xuống biển. Ông ta không muốn khi quân Nhật chiếm được Singapore chúng lại lái chiếc xe ấy đi dạo khắp nơi. Dù quá trình sơ tán vô cùng hỗn loạn, nhưng đến khi trời sáng, chiếc tàu chở đầy những người phụ nữ châu Âu đã rẽ sóng tiến ra biển lớn. Người xưa có câu, 3 người phụ nữ bu lại là đủ thành một cái chợ, huống chi đây là cả một con tàu đầy những người phụ nữ được nuông chiều từ bé. Vừa mới lên tàu họ đã bắt đầu tỏ thái độ chua ngoa, chỉ trích lẫn nhau, chê bai nhau ngu dốt nông cạn, khoe chồng giàu có địa vị cao sang rồi tranh nhau làm chủ khoang tàu. Như bà mập nhà giàu kia béo đến mức không mặc nổi áo phao, bà ta còn lớn tiếng mắng đứa trẻ nghịch ngợm làm bà mất ngủ. Ngược lại, những người phụ nữ có công việc đàng hoàng, tự tay lao động kiếm sống thì nhanh chóng hòa nhập với mọi người xung quanh. Một nhóm nữ tu tình nguyện làm phục vụ, mang trà rót nước cho mọi người. Bà Kính Cận theo đạo Cơ Đốc tất bật chạy ngược chạy xuôi, vừa kể chuyện sống động vừa chăm sóc cả một đám trẻ con. Mọi người cứ nghĩ đây chỉ là một chuyến sơ tán đơn giản như bao lần, chẳng mấy chốc sẽ cập bến trở về nhà. Thậm chí có người còn xem đây là kỳ nghỉ dựng bàn đánh bài ngay trên bong tàu, vì theo công ước quốc tế, quân đội các nước không được phép tấn công phụ nữ, trẻ em và những thường dân vô tội. Nhưng với quân Nhật, những kẻ đang tấn công thì chẳng thèm quan tâm đến hai chữ đạo đức. Chúng cử một đội máy bay chặn đầu con tàu. Trên tàu lại không có binh lính hộ tống, cũng chẳng có lấy một món vũ khí ra hồn nên nhanh chóng bị đánh chìm. Mọi người đành phải bỏ tàu mà thoát thân. Trên bong lúc đó chật kín những phụ nữ và bé gái, không hề có chút khả năng chống cự nào. Nhưng quân Nhật mất hết nhân tính, chúng xả súng điên cuồng vào bong tàu, cướp đi sinh mạng của nhiều người. Maggie tận mắt chứng kiến một bé gái chết ngay trong vòng tay mình, lần đầu cảm nhận rõ sự tàn khốc của chiến tranh. Trên mặt biển, người người nhảy xuống như bánh bao rơi, còn bà mập thì vẫn chưa chịu nhảy. Mọi người lập tức xúm vào nâng bà lên, tốn bao công sức mới lôi được bà ra ngoài. Tới lúc nhảy xuống biển, bà ta lại sợ không dám nhảy. Trong thời khắc sinh tử, con người có thể bộc lộ sự tàn nhẫn kinh hoàng, nhưng cũng có thể thể hiện lòng tốt đầy cảm động. Một người phụ nữ đã đứng ra nắm tay bà mập và cùng nhảy xuống với bà. Dù sinh mạng đang bị đe dọa, bà mập vẫn nhất quyết mang theo chú chó cưng. Lúc này trên mặt sông cảnh tượng thoát thân vô cùng hỗn loạn, có người đã lên được thuyền cứu sinh, có người thì vẫn đang trôi dạt trên biển. Khi xung quanh bắt đầu yên tĩnh lại, Maggie mới phát hiện ra bên cạnh chỉ còn lại John và Susan. Ba người trôi dạt lênh đênh trên biển suốt một ngày một đêm, ban ngày thì nắng gắt như thiêu đốt, ban đêm lại rét buốt đến thấu xương. Cả ba động viên nhau vượt qua, cuối cùng cũng cập bờ đảo Sumatra thành công. Băng qua rừng nước đầy vắt và cua biển, ba người đến được một bãi cỏ rồi gục ngã tại chỗ. Trải nghiệm lần này khiến họ từ người quen xã giao trở thành tri kỷ sống chết có nhau. Cả ba giới thiệu lại tên tuổi một lần nữa, nghỉ ngơi đôi chút rồi bắt đầu lần theo con đường để tìm kiếm cứu viện. Sau đó họ nhìn thấy một nhóm người mà họ sợ gặp nhất chính là lính Nhật Bản. Cả ba đứng sát lề đường không dám cử động vì sợ lính Nhật sẽ nổ súng. Bất ngờ, một chiếc xe sang trọng dừng lại bên cạnh họ. Tên sĩ quan Nhật Bản bước xuống từ xe, hắn siết chặt thanh kiếm trong tay khiến cả ba người hoảng sợ tột độ. Sĩ quan Nhật nhìn thấy thế thì nở một nụ cười đều và mời cả ba lên xe. Đám Nhật này lúc nào cũng hai mặt như thế nên không ai biết rốt cuộc chúng đang giở trò gì. Người ta cầm dao, còn mình là cá nằm trên thớt. Maggie không dám làm trái, đành ngoan ngoãn chen nhau ngồi ở ghế sau. Dọc đường đi, sĩ quan tỏ vẻ muốn làm thân với họ, còn nói lời xin lỗi vì vụ đánh chìm chiếc tàu chở dân. Hắn liên tục biện minh cho hành động của mình. Maggie liền chỉ ra rằng công ước Geneva nghiêm cấm tấn công phụ nữ và trẻ em. Nhưng viên sĩ quan Nhật lại nói, Nhật Bản chưa từng ký vào công ước đó nên không cần phải tuân thủ. Một khi chiến tranh bắt đầu thì mọi quy tắc đều vô nghĩa, giờ đây chỉ nắm đấm mới là lẽ phải.
Sự phản bác của Maggie khiến viên sĩ quan nổi giận, nhưng may mắn là hắn không làm to chuyện, thậm chí còn đưa họ đến một thị trấn nhỏ. Trước khi rời đi hắn còn nói chúc các cô may mắn. Khi cả ba đang đứng bên vệ đường thở phào vì nghĩ đã được cứu thì một ngọn roi quất trúng Susan. Sau đó một nhóm lính Nhật lùa họ đến quảng trường, nơi đây tập trung đông nghẹt người. Họ đến từ nhiều quốc gia khác nhau, mang màu da khác nhau và nói nhiều thứ tiếng khác nhau, nhưng tất cả đều chìm trong nỗi sợ do quân Nhật tạo ra. Có lẽ đó là điểm chung duy nhất giữa họ. Tiếng roi vun vút cùng tiếng la hét của phụ nữ vang khắp quảng trường. Bên rìa quảng trường treo lủng lẳng cờ Nhật và những cái đầu đẫm máu. Cảnh tượng ấy sao có thể không khiến người ta sợ hãi. Tại đây, Maggie gặp lại những người đồng hành đã lạc mất, bà Mập và con gái cùng với bà Kính Cận theo đạo Cơ đốc. Tất cả bị một viên hạ sĩ Nhật áp giải đến trại tập trung. Trong Thế chiến thứ hai, Nhật Bản huy động toàn lực quốc gia để xâm lược khắp nơi. Hàng loạt nam giới Nhật bị đưa ra tiền tuyến khiến dân số trong nước giảm mạnh. Nguồn lực trong nước không đủ để nuôi quân đội quá lớn, chúng liền cướp bóc tàn sát ở các vùng chiếm đóng. Dù làm vậy, Nhật vẫn rơi vào tình trạng thiếu thốn trầm trọng, vì thế chúng nghĩ ra cách sử dụng tù binh làm lao động, bắt họ khai hoang đào mỏ lấy lương thực nuôi quân đội. Ngay khoảnh khắc bước chân vào cổng trại tập trung, Maggie đã nhìn thấy các nữ tu đến đây từ trước. Các sơ nhìn họ với ánh mắt đầy thương cảm, tiếc thay cho số phận của những quý bà từng sống trong nhung lụa. Họ co ro trên những tấm ván mục suốt cả đêm, tờ mờ sáng hôm sau đã bị viên hạ sĩ Nhật quát tháo bắt dậy nghe huấn thị. Toàn bộ công việc trong trại do đại tá Hirota phụ trách. Hắn đọc diễn văn bằng giọng điệu đầy kiêu hãnh rồi để phiên dịch viên truyền đạt lại cho mọi người. Người châu Âu kiêu ngạo và tự phụ, các người luôn coi người phương Đông là giống loài thấp kém để bóc lột và đàn áp. Nhưng thời thế thay đổi, gió đã xoay chiều, người châu Âu chẳng còn cao quý gì cũng phải làm nô lệ. Nghe đoạn phát biểu đó xong, ai không biết rõ sự thật có khi còn tưởng quân Nhật là chính nghĩa đang gánh chịu oan khiên. Nếu bỏ qua những phụ nữ người châu Á trong đám đông thì tất cả những điều này chỉ là cái cớ để Nhật Bản nô dịch tù binh. Mục đích thực sự của chúng là bắt tù binh làm ruộng, sản xuất lương thực bù đắp thiếu hụt trong hậu cần quân đội. Một phụ nữ châu Âu rõ ràng không hiểu tình hình liền hỏi bao giờ thì lính Nhật sẽ thả họ ra. Ngay lập tức cô ta bị đánh ngã gục xuống đất. Ngay giây tiếp theo, bọn chúng buộc tất cả mọi người phải cúi đầu xuống và làm lễ chào quốc kỳ Nhật. Cuộc sống trong trại tập trung vô cùng khắc nghiệt, những người phụ nữ bị đối xử một cách thậm tệ, phải sống trong những căn nhà rách nát, gió lùa tứ phía, thức ăn thì không đủ dùng, lính Nhật ném xuống vài mẩu rau thối thịt ôi như cho heo ăn. Vậy mà ai cũng phải tranh nhau ăn ngấu nghiến, vì không ăn thì chỉ có nước chết đói mà thôi. Hàng ngày, những người phụ nữ đói đến quặn ruột vẫn phải ra đồng cày đất cấy lúa, khi lao động dù mệt đến đâu cũng không được đứng thẳng lưng, nếu không sẽ bị đánh đập và chửi rủa. Muốn lấy nước phải ra suối vì không có nguồn nước sạch. Nơi này cũng chẳng có nhà vệ sinh, chỉ có thể lén vào rừng giải quyết cho xong. Ngay cả những vật dụng thiết yếu cũng thiếu thốn trầm trọng. Một cục xà phòng rẻ tiền cũng trở thành món đồ xa xỉ. 10 ngày nửa tháng họ mới được tắm một lần. Một hôm nọ, một phụ nữ người Anh làm rơi cục xà phòng trong phòng tắm mà không tìm lại được. Cô ta liền buộc tội một phụ nữ người Hà Lan đến sau đã lấy trộm. Dù sau đó sự việc được làm rõ là hiểu lầm, nhưng do khác biệt quốc tịch và văn hóa, ai cũng mang thành kiến về nhau, không ai vừa mắt ai. Người Anh chế giễu cách phát âm của người Hà Lan thì bảo người Anh lười biếng. Người Ireland trung lập cũng bị lôi vào cuộc, cho đến khi một phụ nữ châu Á đứng ra can thiệp. Mãi đến lúc ấy nội chiến giữa các phụ nữ mới kết thúc, do bị thiếu dinh dưỡng kéo dài, cộng thêm điều kiện vệ sinh quá tệ khiến bà Mập đã mắc bệnh sốt rét, bệnh nặng đến mức mê sảng nói năng làm nhảm không ngừng. Thế nhưng, lính Nhật lại từ chối cung cấp thuốc men, người phụ nữ châu Á không đành lòng nhìn bà ấy chết một cách đau đớn. Cô liền đem toàn bộ tài sản còn lại trên người, lén ra ngoài trong đêm để tìm người dân bản xứ đổi lấy thuốc. Thật không may cô đã bị lính Nhật phát hiện. Hôm sau, toàn bộ tù nhân bị tập trung lại giữa sân. Ngay trước mặt mọi người, chúng đổ xăng lên khắp người phụ nữ châu Á và thiêu sống cô ngay tại chỗ. Bà Kính Cận đã tổ chức một lễ an táng đơn sơ cho cô, chỉ với vài tấm ván mục nát. Đó chính là cái kết bi thảm của người phụ nữ châu Á. Ngay lúc ấy, tất cả những người phụ nữ sống sót đều hoảng loạn tột độ. Họ nhớ về cuộc sống xa hoa trước kia như thể đang sống trong thiên đường, nhưng chẳng ai dám bỏ trốn. Nghe nói dân thường bên ngoài cũng sợ hãi, nếu thấy ai đó đào tẩu mà không lập tức tố giác thì họ phải chịu chung số phận thảm khốc. Cái chết dù sao cũng không bằng được sống, nên thôi thì cố làm việc tử tế để lây lất qua ngày. Dần dần, những người phụ nữ ấy bắt đầu học nghi lễ Nhật, biết cúi đầu chào sĩ quan Nhật như một thói quen. Họ vẫn còn sống nhưng đã đánh mất ý nghĩa sống thực sự. Maggie chứng kiến tất cả điều đó. Cô muốn dùng sức lực nhỏ bé của mình để đánh thức lại tinh thần sống kiên cường của những người phụ nữ. Maggie quyết định thành lập một dàn hợp xướng. Cô tận dụng thời gian nghỉ để luyện tập và biểu diễn. Maggie vừa hát ngân nga trong sân, lập tức nhận được sự đồng tình và ủng hộ từ bà Kính Cận. Bà có trí nhớ rất tốt, thuộc lòng được không ít bản nhạc. Maggie thì có kiến thức về âm nhạc, có thể đảm nhận vai trò chỉ huy dàn hợp xướng. Nói là làm, Maggie bắt đầu thống kê những người muốn tham gia dàn hợp xướng. Bà Kính Cận thì viết lại các bản nhạc, bà Mập thì tỏ vẻ coi thường. Bà ta vẫn còn chấp nhặt chuyện thân phận địa vị, không muốn đứng cùng người đến từ các quốc gia khác. Con gái bà Mập không chịu nổi nữa lần nhắc đến người phụ nữ châu Á. Mẹ có còn nhớ cô ấy không? Cái chết của cô ấy thật thê thảm đúng không? Nhưng cô ấy chết là vì muốn đổi thuốc cứu mẹ đấy. Bà Mập im lặng, có vẻ như đang suy ngẫm về sự kiêu ngạo và định kiến của mình. Một phụ nữ người Đức cũng đứng ra can ngăn bởi vì quân Nhật cấm họ ghi chép viết chữ. Nếu bị lính Nhật phát hiện mọi người sẽ bị trừng phạt, nhưng nhiều người sẵn sàng chấp nhận rủi ro đó. Chỉ cần không có ai đi tố thì sẽ không có vấn đề phải không? Ngày hôm sau, Maggie đã lập nên một dàn hợp xướng và dạy họ kiến thức âm nhạc cơ bản. Ai nấy đều háo hức vui mừng khôn xiết, nhưng quân Nhật rõ ràng không muốn thấy họ vui như vậy.
Chúng dùng bạo lực đuổi họ đi, để dằn mặt mọi người. Tên tiểu đội trưởng Nhật còn bắn bị thương cả chú chó của bà Mập. Nhưng điều đó rõ ràng không làm Maggie sợ hãi. Cô rút ra bài học từ hoạt động này. Tụ tập đông người dễ thu hút sự chú ý của quân Nhật, vì thế họ chia thành từng nhóm nhỏ để luyện tập bí mật. Bà Kính Cận kiên quyết ủng hộ Maggie. Bà Mập cũng buông bỏ sự kiêu ngạo và dắt theo chú chó bị thương cùng tham gia luyện tập. Những người giàu có bắt đầu có mục tiêu tinh thần, thái độ sống của họ thay đổi rõ rệt. Điều này khiến sĩ quan Nhật rất khó chịu. Hắn tưởng viên hạ sĩ đã cho họ ăn ngon quá mức liền mắng nhiếc cấp dưới một trận tơi tả. Sau khi bị cấp trên của trách, viên hạ sĩ trút giận lên những người phụ nữ vô tội, hắn không ngừng quất roi ra xuống người họ. Thế nhưng dàn hợp xướng vẫn tiếp tục luyện tập đều đặn cho đến khi một danh sách được phát đến tay mọi người. Trong trại tập trung, toàn bộ những cô gái trẻ và xinh đẹp đều có tên trong đó. Những người phụ nữ ấy bị đưa đến một biệt thự 3 tầng kiểu phương Tây. Nơi đó chính là bộ chỉ huy của quân Nhật. Trong đại sảnh tầng 1 bày đầy trái cây và đồ ăn tươi ngon. Chỉ cần tình nguyện ở lại phục vụ sĩ quan Nhật, lập tức sẽ được ăn ngon, ngủ trên ga trải giường sạch sẽ và có một căn phòng riêng cho mình. Sau khi đã trải qua cuộc sống địa ngục nơi trại tập trung, nhiều người không thể cưỡng lại cám dỗ từ thức ăn. Dù Maggie đã hết lời khuyên ngăn, họ vẫn lần lượt rơi vào vòng tay quân Nhật. Dàn hợp xướng của Maggie mất đi nhiều thành viên trụ cột, gần như đứng trước bờ vực tan rã. Nhưng Maggie không hề bỏ cuộc, cô quay trở lại trại và bắt đầu chiêu mộ những thành viên mới. Trong trại tập trung, số người cứ vơi dần, nhiều người chết đi chỉ vì đói khát và bệnh tật. Những ai còn sống sót thì càng trở nên cứng cỏi. Một nữ bác sĩ thậm chí đã cạy răng vàng của người đã khuất, chỉ để đổi lấy thuốc men và rượu từ tay lính gác. Dù hành động đó có vẻ như bất kính với người đã mất, nhưng từ khi họ từ chối cúi đầu trước quân Nhật, họ đã là những linh hồn bất khuất nhất nơi đây. Dù vậy, họ vẫn là đối tượng để quân Nhật tùy tiện sỉ nhục và hành hạ. Một đêm nọ, khi Maggie đi vệ sinh thì bất ngờ bị một lính Nhật tấn công. Trong lúc hoảng loạn, Maggie đã đẩy tên lính Nhật ngã xuống đống phân. Vì thế cô bị quân Nhật buộc tội vô lễ và bị kết án tử hình. Susan, bà Kính Cận và các nữ tu tìm đến viên chỉ huy trại tập trung để đòi công lý. Ai cũng nhìn thấy rõ Maggie mới là nạn nhân. Susan không thể kiềm chế cơn phẫn nộ, liền chất vấn vị đại tá. Người Nhật lúc nào cũng miệng nói lễ nghĩa, nhưng thực tế lại đối xử với phụ nữ và cả trẻ em trong trại một cách tàn nhẫn. Không những đánh đập lăng mạ tùy tiện mà còn không thèm chữa trị cho người bệnh. Hành vi như vậy khác gì thú vật đội lốt người. Vị đại tá bị mắng đến mức không giấu nổi sự xấu hổ, nhưng hắn vẫn cố chấp không chịu nhượng bộ. Dù các nữ tu sẵn sàng làm chứng Maggie vô tội, hắn ta cũng nhất quyết không tha cho cô. Đúng vào thời điểm then chốt, bà Kính Cận đã lên tiếng. Bà nhấn mạnh địa vị của vị đại tá, nói rằng chính ông mới là người có quyền lực thực sự trong trại tập trung, không cần lúc nào cũng phải nghe theo lệnh sĩ quan cấp trên. Nhờ vậy Maggie mới được tha mạng. Dàn hợp xướng cuối cùng cũng tổ chức được buổi biểu diễn đầu tiên của mình. Tối hôm đó, các phụ nữ ăn mặc chỉnh tề, trang điểm thật đẹp, sau đó họ cùng nhau tập hợp thành hàng lối. Hành động của họ nhanh chóng thu hút sự chú ý của viên hạ sĩ. Hắn liền sai 2 tên lính đến giải tán đám đông. 2 tên lính hùng hổ tiến lại gần, nhưng Maggie không hề hay biết gì. Cô bình thản chỉ huy mọi người bắt đầu cất tiếng hát. Tiếng ca du dương vang lên. 2 tên lính chậm dần bước chân, cuối cùng thậm chí còn hạ vũ khí xuống. Chúng ngồi bên cạnh và lặng lẽ lắng nghe như những khán giả thực thụ. Bản thánh ca ra đời giữa khổ đau ấy tạm thời xóa nhòa ranh giới giữa các quốc tịch, đồng thời xua tan oán hận chất chứa trong lòng mọi người. Không ít người rơi lệ như thể nhờ tiếng hát ấy dẫn đường. Họ đã chạm đến cõi thiên đường mà mình hằng mơ ước. Về sau, ngay cả viên hạ sĩ tàn bạo cũng bị rung động phần nào. Trong một lần mọi người ra đồng làm việc, hắn lặng lẽ dẫn Maggie vào sâu trong rừng. Maggie vừa sợ vừa hoang mang, không biết hắn định làm gì. Hắn ra hiệu cho Maggie ngồi xuống rồi ném vũ khí sang một bên. Ngay sau đó, hắn bắt đầu hát một bài dân ca quê hương cho Maggie nghe. Âm nhạc không biên giới. Buổi trình diễn của Maggie khiến viên hạ sĩ nhớ về cố hương. Dù là thường dân hay binh lính đều là nạn nhân của chiến tranh. Hắn hỏi Maggie có thấy mình hát hay không. Maggie gật đầu, nước mắt lấp lánh trong mắt cô. Nhờ có âm nhạc sưởi ấm tâm hồn, cuộc sống của những người phụ nữ trong trại giam đỡ khổ hơn đôi chút. Thế nhưng, viên sĩ quan lại vô cùng khó chịu và bắt đầu thường xuyên tới trại kiểm tra. Một hôm trong buổi chào cờ, Susan thì thầm chê bai lá cờ Nhật Bản. Lập tức bị viên sĩ quan nghe thấy. Hắn trừng phạt Susan bằng cách bắt cô quay mặt về phía quốc kỳ Nhật. Quỳ phơi nắng giữa trời oi bức, 2 chân Susan đặt lên những thanh gỗ nhọn, trước sau đều bị xiên bởi những ống thép sắc lẹm. Cô phải quỳ gối trong tư thế thẳng lưng, chỉ cần gục xuống là cơ thể sẽ bị đâm xuyên ngay lập tức. Cả buổi không ăn không uống, bà Kính Cận lo Susan chịu không nổi muốn mang nước tới cho cô. Nhưng viên sĩ quan theo dõi sát mọi động tĩnh. Viên hạ sĩ sợ sĩ quan sẽ giận lây qua bà Kính Cận, bèn sai người ngăn bà lại. Một phụ nữ người Đức ít nói, nhờ quốc tịch Đức mà sống khá ổn trong trại. Cô ta yêu cầu phiên dịch nghĩ cách báo với sĩ quan rằng nếu quân Nhật giết người phụ nữ Anh này thì sau khi Nhật bại trận hắn sẽ phải ra tòa án đinh. Phiên dịch ban đầu không tin chuyện đó nhưng vẫn thử nói vài lời. Một ngày một đêm đã trôi qua, thân thể Susan bắt đầu lảo đảo, có thể đổ gục xuống bất cứ lúc nào. Viên sĩ quan tiến đến giơ cao thanh kiếm lên trước đầu Susan, lưỡi dao vung xuống chỉ chém đứt một lọn tóc vàng của cô. Susan được tha mạng. Từ sau hôm đó, nhóm hợp xướng của Maggie trình diễn nhiều bản nhạc kinh điển. Sự kiên trì và nỗ lực của họ đã khiến quân Nhật phải nể phục, đổi lại là những nhu yếu phẩm tối thiểu. Nhưng Maggie nhất quyết không biểu diễn bất cứ bài hát Nhật nào. Quân Nhật liên tục thất bại trên chiến trường chính diện. Tất cả tù nhân đều bị lệnh chuyển đến nơi bí mật hơn. Phiên dịch viên âm thầm thông báo cho nhóm phụ nữ biết tin. Trong lòng ai nấy bừng lên hy vọng được trở về, chỉ cần gắng thêm chút nữa là thoát khỏi móng vuốt quân Nhật. Trên đường di chuyển, họ nhìn thấy những kẻ đang hưởng thụ, những phụ nữ châu Âu đang tận hưởng cuộc sống kiểu Nhật. Họ từng đánh đổi phẩm giá để có được cuộc sống đủ đầy, không biết sau này có hối hận vì đã bán rẻ linh hồn hay không.
Đường đi xa xôi cực kỳ vất vả, thứ duy nhất giữ họ đứng vững là khát vọng được trở về đất mẹ đoàn tụ với người thân. Trên đường chuyển trại, một người phụ nữ gặp lại người yêu bị thương nặng không qua khỏi. Anh từng là người khỏe mạnh đầy sức sống nhưng giờ đây đã tàn tạ không còn nhận ra. Chẳng bao lâu sau anh qua đời, nơi ở mới càng khắc nghiệt, lương thực ngày một thiếu thốn, đám phụ nữ nghĩ đủ cách để kiếm cái ăn. Một con rắn giờ đây cũng có thể trở thành bữa tiệc xa hoa đối với họ, ngay cả những con ốc sên ghê tởm cũng là thứ để cho họ cầm cự. Những người phụ nữ không còn sức để hát, người phụ nữ béo cũng không chịu nổi nữa, cận kề cái chết. Nhưng lần này đối mặt với thần chết, bà không còn sợ hãi, cuộc sống xa hoa năm xưa chỉ là hoang phí thời gian. Chính trong trại tập trung bà mới hiểu thế nào là giàu có về tinh thần, điều tiếc nuối duy nhất là không thể sống để gặp lại người yêu. Trên bãi đất trống mọc lên những cây thánh giá, cuối cùng bà cũng không trụ nổi, Maggie châm lửa đốt cành cây thành than, viết tên bà lên cây thánh giá. Ngày tiễn đưa, Susan nhìn thấy viên sĩ quan, trong mắt Susan là sự kiên cường và oán hận. Những người còn lại vẫn gắng gượng sống tiếp, chờ đợi tin tức thất bại của quân Nhật, cho đến một ngày viên đại tá tập hợp mọi người lại. Sau đó, với gương mặt buồn bã, ông tuyên bố với tất cả rằng chiến tranh kết thúc rồi. Những người phụ nữ không kìm được nụ cười nhưng cũng không ngăn được nước mắt. Viên đại tá xin lỗi về những gì từng xảy ra. Ông nói, chúng ta có thể là bạn, hiện tại tôi chỉ có thể cho các bạn từng này vì tôi đã làm hết sức rồi. Tiểu đội trưởng vẫn giữ gương mặt nghiêm nghị nhưng ánh mắt lại đầy thiện ý. Maggie và mọi người đã giành được sự tôn trọng từ kẻ xâm lược. Sau khi đại tá rời đi, những người phụ nữ hò reo sung sướng, cuối cùng họ cũng thoát khỏi địa ngục trần gian và được trở về quê hương. Đêm đó, mọi người cùng nhau ăn mừng sự sống mới. Maggie dẫn dắt dàn hợp xướng của mình cất lên bài ca hòa bình. 2 tuần sau, binh lính đồng minh mới tìm thấy họ. Sau đó mọi người được sơ cứu tại chỗ và đưa trở về quê nhà. Những bản nhạc họ từng biểu diễn đã được lưu giữ lại, nhưng vì các thành viên lần lượt qua đời nên dàn hợp xướng cuối cùng cũng tan rã. Bộ phim Paradise Road được chuyển thể từ lời kể của những người sống sót trong trại tập trung của Nhật ở đảo Sumatra. Nhạc phim trong phim cũng được chuyển thể từ những bản nhạc gốc của dàn hợp xướng từ năm 1943 đến 1944. Họ đã biểu diễn hơn 30 tác phẩm âm nhạc. Những bản nhạc ấy đã trở thành con đường thánh dẫn họ đến thiên đàng giữa khổ đau. Dù dàn hợp xướng đã tan rã nhưng tình bạn giữa những người sống sót vẫn còn bền chặt, họ vẫn giữ liên lạc và thăm hỏi lẫn nhau. Đây là một bộ phim chiến tranh thế giới thứ hai đặc biệt, đặt trọng tâm vào chiến trường châu Á và thể hiện sức mạnh kỳ diệu của âm nhạc. Phim cũng khắc họa đầy tinh tế, những sĩ quan Nhật sống khá ung dung trong những ngày cuối chỉ là đang tự lừa dối bản thân. Bạn có cảm nhận gì sau khi xem hết bộ phim? Hãy để lại ý kiến của mình bên dưới phần bình luận nhé. Bộ phim đến đây là hết, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Yêu các bạn rất nhiều.